Cảm ơn nhãn hàng bia Tiger Crystal đã đồng hành cùng Have a Sip After Hours. Tiger Crystal tin rằng trong mỗi chúng ta luôn có một đam mê cháy bỏng. Chỉ cần bạn bật sảng khoái, đam mê sẽ bùng cháy cùng bạn vượt qua thử thách. Tiger Crystal sảng khoái luôn đồng hành cùng bạn trên hành trình chinh phục đam mê. Tự dưng bây giờ phải nói talk vào một cái hành động ấy, nó khá khó khi mà mình flick quả bóng lên, nhưng mà mình phải dừng lại bằng cái việc là mình đứng trên quả bóng. Sau đấy em thử rồi, ngã rồi. Cái đấy không phải là của anh, nhưng mà trước đó là mình làm cái khác để mà mình đứng lên. Cái động tác đấy nó giống kiểu cái con trong Lion King ấy, cái con Timon ấy. Timon và Pumbaa là cái con lợn rừng với cả cái con đấy gọi là con gì nhỉ? Con đấy là con gì nhỉ mọi người nhỉ? Lúc nó đứng lên nó đứng nghe này. Đúng cái cảm giác đấy là gì? Cái bốn cái đấy. Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với podcast Have a Sip After Hours. Cảm ơn nhãn hàng bia Tiger Crystal đã đồng hành cùng với chương trình. Trong buổi podcast hôm nay thì mình có một vị khách cũng có thể nói khá đặc biệt, tại vì là bọn mình đã quen nhau cũng khá là lâu. Và thực ra thì bọn mình đã có rất là nhiều những cái buổi nói chuyện trên bàn bia như thế này. Nhưng mà chưa bao giờ có một cái buổi nói chuyện nào mà được quay và thu lại như là hôm nay. Thì khách mời mình hôm nay là anh Thunggate, là một football freestyler. Và chắc là em sẽ để cho anh gọi là giới thiệu với mọi người về cái nghề freestyler. Xin chào tất cả khán giả của chương trình Have a Sip After Hour. Mình là Thunggate, một football freestyler. Cái nghề football freestyler này thì mình cũng không biết có được gọi là nghề hay không. Mình rất là khó tả về cái nghề này. Nó xuất phát điểm là cũng là một dạng vận động viên. Tuy nhiên thì cái môn thể thao của mình thì nó lại mang để đi trình diễn, nên nhiều lúc thì cũng không biết được gọi là nghệ sĩ hay là vận động viên. Là vận động viên slash nghệ sĩ. Và nó khác với bóng đá thường ở chỗ là bình thường mình kiểu mang cái tính chất biểu diễn nhiều hơn, cho nên anh phải tập các cái skill nhiều hơn. Đúng. Nhưng mà em biết là anh là một người đá bóng cũng rất là nghề. Và thực chất là hôm qua thì bọn mình cũng vừa mới đi đá bóng với nhau tối hôm qua xong. Cũng có ngồi uống bia. Trước khi mình bắt đầu thôi, bây giờ mình cứ làm một sip trước rồi em sẽ vào cái phần câu hỏi nhanh. Ok. Đầu tiên là cái này chắc dễ này, phim ảnh hay là bóng đá? Bóng đá. Giày local brand hay là giày nước ngoài? Hiện tại bây giờ thì là local, trước kia thì là nước ngoài. Kiến tạo cho đồng đội ghi bàn hay là xỏ háng đối thủ? Khó, cái này khó. Thực ra là về bản chất là nếu mà đá ấy, là cũng là rất thích là kiến tạo, bởi vì cái vị trí tiền vệ công kiến tạo nhiều. Nhưng mà xỏ háng thì nó lại ăn vào máu ấy. Thế cuối cùng là cái nào? Xỏ háng. Làm được một cái động tác khó giống như là thần tượng, hay là sáng tạo được ra một cái động tác mới của riêng mình? Sáng tạo. Trong bóng đá hay là kể cả trong thi đấu đi, kể cả thi đấu freestyle, thì nếu được chọn một trong hai thì là tâm lý hay là kỹ năng? Tâm lý. Và cuối cùng thì làm cầu thủ freestyler hay là làm content creator về bóng đá? Ước mơ sâu thẳm thì là cầu thủ ấy. Nhưng mà hiện tại bây giờ thì là content creator. Sau cái phần câu hỏi nhanh đấy thì em có một điều rất thắc mắc là ngày xưa ấy, khi mà tại vì em biết là anh là một người thích đá bóng, đúng không? Mình chắc chắn là mình sẽ đến với đá bóng, mình xem đá bóng, mình đi đá bóng ở ngoài rất là nhiều. Nhưng mà cái lý do gì khiến anh tự nhiên cảm thấy là mình thích freestyle? Người nào là cái người mà tạo cho anh cái cảm hứng là kiểu tôi phải trở thành freestyler giống như anh ấy? Từ bé rồi thích bóng đá lắm, mà hồi xưa thì tuổi anh em mình biết mà hay đá bóng nhựa. Hay bóng nhựa xếp gạch. Mà hồi xưa thì tất nhiên bố mẹ thì bố mình là kỹ sư, mẹ giáo viên, chắc chắn là sẽ rất là khó để mà mình có thể trở thành một cầu thủ. Ước mơ thôi, thì ai trong đứa trẻ Việt Nam hồi xưa thì đều là thích làm cầu thủ hết. Thì khi mà lớn lên thì thích đá bóng từ bé, cứ đá từ nhỏ đến cấp 2, cấp 3 rồi đến tận lên đại học. Thì bóng đá nó theo mình suốt, mình có những cái buổi mà đá cả tuần trời. Nhưng mà cái đặc biệt khi mà đá bóng thì lại rất là thích skill. Từ hồi xưa là mình cứ thích làm cái gì nó khác người. Mọi người đá bóng rất là hay, nhưng mà mình muốn là mình phải qua người hoặc xỏ háng. Thì thích Ronaldinho nhất. Ronaldinho tạo cảm hứng cho mình đầu tiên.
Đấy. Nhưng mà Ronaldinho đúng là một cái cầu thủ mà kiểu như không có ai ghét. Tại vì là lúc nào cũng rất là tươi cười. Đúng rồi. Và kỹ thuật thì rất là phải gọi là đúng chất Brazil ấy. Kiểu như là một cầu thủ mà làm nên những cái điều mà kiểu mình chưa thấy bao giờ. Như em xem highlight của Ronaldinho cũng thế. Nhưng mà Ronaldinho là người truyền cảm hứng cho anh về freestyle. Đúng. Tại vì Ronaldinho cũng hay quay những cái clip quảng cáo hay các thứ tâng bóng hay là làm những cái trick như kiểu sút xà ngang hay các kiểu. Hồi xưa ấy là thực ra mình không có biết nó là cái môn gì cả. Mình chỉ biết là anh này tâng bóng hay là giữ bóng thăng bằng rất là hay. Thì mình cứ tập theo thôi. Có cái động tác hồi xưa là em nhớ là có một cái quảng cáo mà có bóng nhỏ nhỏ ấy, mà ngồi tâng ở trên cái ghế ấy. Em không nhớ quảng cáo đấy. Nhưng mà như quảng cáo đấy là lần đầu tiên thấy là kiểu làm một cái trick mà mình không biết là cái gì. Mãi sau khi mà chơi bóng đá thì mới biết được là nó là bộ môn riêng, nó là rất là nhánh, rất là đặc biệt, nó là bóng đá đường phố. Đấy, thì bắt đầu nó mới có trick, nó bắt đầu mới có sáng tạo. Thế cái lúc đầu mà anh tìm hiểu về cái bóng đá đường phố ấy nó có khó khăn không? Tại vì là theo như em hình dung là cái thời gian đấy là internet nó cũng không quá là phổ biến như là bây giờ. Không phải là mình muốn tìm hiểu cái gì là mình lên mạng mình tìm được. Cái thời đấy là 2006, cuối 2006 thì internet nó chưa phát triển. Ở Việt Nam thì là mình chỉ xem được những cái tài liệu đấy là qua hồi xưa nhá, nó có một cái website tên là clip.vn. Cái website đấy là cái website đầu tiên mình xem được một cái clip của Ronaldinho. Thì sau khi mà xem rồi thì cũng chỉ biết là anh này tâng bóng và làm cái trick đấy, thì là tập bắt chước theo. Sau đến khoảng 1 năm sau cơ thì mới biết được hóa ra nó là một môn riêng và nó có cộng đồng. Đúng, và nó tên là freestyle football. Đấy, thì xong rồi bắt đầu mới có mấy cộng đồng ở Việt Nam để mà mình bắt đầu theo. Thế khi mà theo như thế thì như anh vừa nhắc đến là bố mẹ anh thì không làm gì liên quan đến thể thao. Thì cái lúc mà bắt đầu anh đang trước là anh cũng là giảng viên của Arena đúng không? Đấy, thì bây giờ anh đang từ công việc trước của anh chuyển sang làm freestyler thì cảm giác của mọi người lúc đầu là như nào? Kiểu gia đình. Hồi xưa ấy là mình luôn luôn là muốn cho bố mẹ là cũng yên tâm. Thế là mình học xong đại học thì cũng thực ra là cái nghề mà làm phim hay là giảng viên về dựng phim ấy thì nó cũng xuất phát từ bóng đá luôn. Bởi vì anh vô tình biết đến cái việc mà làm phim là qua một cái lần khi mà lên đài truyền hình để quay một cái TVC cho một cái game bóng đá. Thì mình lại thích quá, anh này anh quay phim rồi dựng edit rồi thích quá thì bắt đầu mới học theo. Thì khi mà làm đấy thì bố mẹ thì lúc đầu thích lắm. Bố mẹ thấy là làm về phim rồi làm giảng viên bố mẹ thích lắm. Nhưng mà đến cuối cùng ấy thì mình lại thích bóng đá hơn. Cái lúc mà anh quyết định theo thì còn nói gì không? Tại vì nhá, em nói cho anh biết một điều là hồi trước ấy, em lúc mà hồi rất là bé em cũng đã từng có kiểu suy nghĩ, tức là mình chỉ là một đứa trẻ con, mình nghĩ về cái việc đấy thôi. Bố mẹ hỏi là về sau thích làm gì, hồi đấy thì bắt đầu thích xem bóng đá. Đúng rồi. Con cũng thích làm cầu thủ. Nhưng mà sau bố mẹ em ngồi kiểu kể cho em hết tất cả những cái như này là nghề này nó khó lắm con ơi, xong rồi nó chấn thương rồi các thứ. Rồi con không có năng khiếu thể thao đâu. Bố mẹ này có ai thể thao đâu. Gia đình anh thì như nào? Gia đình anh thì gen thể thao của anh ấy là từ ai? Gen thể thao là từ mẹ. Bởi vì mẹ là đánh cầu lông rất là siêu, mẹ chơi cầu lông rất là giỏi. Mẹ là giáo viên nhưng mà mẹ rất là nhiều giải thưởng rồi vô địch các giải cầu lông. Thì anh nghĩ là cái gen thể thao anh từ họ ngoại. Nhưng mà thực ra là ngay cả bản thân mình hồi đó mình không bao giờ nghĩ nó là một cái nghề cả. Mình không bao giờ nghĩ, mình chỉ là hồi đấy là cũng liều mạng nữa. Hồi đấy là thực ra cũng liều mạng. Lúc mà đi làm dựng phim, có dựng cho đài truyền hình và làm giảng viên đấy, thì mình nhận một cái lời mời ở bên nước ngoài, người ta bảo là đi xong rồi đấy để join vào một cái team quốc tế đi biểu diễn. Thì hồi đấy là cứ liều mạng bỏ hết. Đấy là cộng đồng đầu tiên của anh. Đúng rồi. Đấy là lần đầu tiên anh trải nghiệm. Năm bao nhiêu? 2013. 2013 là khi mà có một vài cái giải của cái giải quốc gia với châu Á, thế là người ta mời mình đi. Về freestyle thì em nghĩ là tại vì là có thể nhiều bạn khán giả còn chưa biết ấy. Em cảm giác nó giống như là một cái cuộc battle giữa hai người nghệ sĩ lên. Có nhạc nó thôi nhá, xong rồi hai người tâng bóng rồi làm những cái trick. Rồi người nào kiểu làm trick nhiều hơn, tâng quả bóng và ăn vào beat thì tự nhiên mọi người kiểu hú hét lên. Thì thường đấy là cái bộ môn freestyle football ấy, mọi người chưa hình dung ra lắm, nhưng mà về cơ bản thôi là chỉ có em và một trái bóng và nhạc. Thì em càng nghĩ ra những cái động tác nào mà là unique và sáng tạo của em thì nó càng có giá trị. Thực ra cái battle ấy nó tạo ra ấy, thực ra nó không phải thực sự là một cái tính chất của freestyle football. Freestyle football nó về cơ bản là phải là sáng tạo. Còn cái battle
theo anh nghĩ đến tận bây giờ thì nó sinh ra là để phát triển cộng đồng, để cho xem ai sáng tạo hơn. Nghe nó hơi vô lý, kiểu nó hơi kiểu, nhưng mà cái tính cạnh tranh nó phải luôn đi kèm trong thể thao chứ. Đúng, chính xác. Thì nhiều khi á, trong môn của anh luôn, cái cộng đồng ấy nó cũng luôn còn sơn nhớ hai việc là đây là một môn thể thao hay là đây là một môn nghệ thuật, nên cái làn danh ở đấy nó cứ lúc thì đi đấu hay lúc thì sáng tạo, đấy nó khác. Và em nghĩ là cái đấy nó cũng khá là thử thách, tại vì nhiều khi mình còn đi tham dự một cái cuộc freestyle như thế, đúng không? Ngoài khán giả ra mình còn có giám khảo, những người chấm điểm cho mình, thì cái tiêu chí để chấm nó cũng rất là khó, đúng không? Kiểu ví dụ như là làm thế nào để quyết định được là đây là một cái động tác, đúng rồi, có thể là động tác này khó thì nó sẽ được điểm hơn, nhưng mà ví dụ như người ta cũng làm được động tác như thế nhưng mà ăn nhạc hơn như nào hồi đầu nhá, hồi đầu ấy là khi mà cái môn này bắt đầu đưa lên sàn để thi đấu ấy thì nó chỉ có 3 tiêu chí thôi. Đầu tiên là control, tức là độ khống chế bóng rồi không rơi rồi và kiểu kiểm soát hoàn toàn của bóng ấy. Thứ hai là style là khi mà em có một phong cách kiểu em có thể riêng, em có thể kết hợp rất nhiều bộ môn khác nhau này kia. Như kiểu có những người lên giống như là vừa break dance, đúng rồi, bay lộn rồi nhiều lắm bóng. Thậm chí người ta kết hợp rất nhiều các động tác của múa, ballet và cũng được. Và cái thứ ba là cái creativity, là sáng tạo. Đấy thì đấy là 3 cái tiêu chí đầu tiên mà khi mà cái môn này bắt đầu họ muốn battle. Thì sau đấy ấy, thì là bắt đầu phát triển hơn thì họ sẽ có thêm 2 cái category khác là difficulty, là cái độ khó. Và music, đấy là musically là khi mà mình biểu diễn nhưng mà mình phải cue beat đã, cảm nhạc các thứ. Cảm nhạc đấy. Khi mà anh đi tham dự cái cuộc thi đấy rồi ấy, thì cái cuộc thi đấy anh có giải gì từ cuộc thi đầu tiên đấy không? Nói về giải thì mình không, em biết là nếu nói về giải thì nó còn rất là dài nữa. Tại vì là kiểu mình cảm thấy không ngại nhưng mà mình phải nói về không, mình. Đây là em hỏi là sao lại tức là cái cuộc thi đầu tiên đấy thì anh nói là từ sau cuộc thi đầu tiên đấy, đúng không? Anh gặp được cộng đồng freestyle quốc tế và bắt đầu mình mới gọi là sau đấy thì mình mới thực sự theo đuổi, hay là mình đã theo đuổi từ trước đó rồi? Trước đó là bắt đầu chơi từ năm 2007 đến tận năm 2013 cơ thì mới có một cái cuộc thi gọi là officially mà được Liên đoàn Thế giới công nhận ở Việt Nam. Đấy thì lúc đấy là vô địch. Thì lúc đấy là bắt đầu mới thực ra là cái giải đấu đầu tiên đấy luôn. Đúng rồi, là vô địch luôn. Thì là cả cái quãng thời gian đấy là bóng đá và công việc, học hành các thứ là nó cứ trộn lẫn với nhau, nhưng mà thực ra là phần nhiều là do bóng đá. Thực ra hồi đấy học đại học có học đâu. Thế trong cái lúc mà thời điểm anh bắt đầu thì đối với anh điều gì là khó khăn nhất với cái bộ môn này? Hồi xưa ấy là mới bắt đầu là không có ai dạy là khó nhất. Bởi vì như em biết là nó quá mới mà thì làm gì có ai dạy. Hồi xưa em nhớ nhá là 2007 là hồi đấy là clip.vn nên nó có những clip đấy thì nó cho down về. Nó down về thì nó chỉ có 24 hình trên giây thôi. Mà hồi xưa là một kỹ thuật mà em muốn học là em phải tua chậm. Mà tua chậm 24 hình nó như là stop motion ấy. Và bọn anh xem anh stop motion tưởng là nó phải dễ hơn để mình nhìn mà anh tức là cố gắng giải thích là tại sao ấy. Ví dụ một cái cú flick bóng của Ronaldinho chẳng hạn, một cú giật bằng một chân ấy thì không biết làm thế nào mà quả bóng nó lên được. Hồi đầu còn không tin cơ, hồi đầu còn tưởng nó là effect. Đấy, sau rồi mới biết nó là có lý do. Đấy thì có những động tác phải tập đến hồi đầu là trái dậy 3 tháng mới làm được. Thì anh nghĩ là thích nhất là lúc mà mình làm được ấy. Nhưng mà trong cái quãng thời gian tập đấy là hầu như là anh toàn tập một mình đúng không? Tức là mình lúc đấy là mình cũng chưa có cộng đồng nào ở Việt Nam. Tại vì thực sự nếu mà nói về freestyler ấy thì em có biết một vài người nữa. Kể cả từ trước khi em quen anh thì em biết anh Phát. Thì là tại vì là có một cái phóng sự về anh ấy em đã từng được xem, và trước em cũng kể ấy. Rồi. Đấy. Thì mình nhiều khi mà mình nghĩ là chỉ có một vài người như thế thôi. Thực ra là cộng đồng cái bộ môn này nó cũng chưa rộng đâu, chưa lớn đâu. Vì cái môn này nó khá kén người xem. Khi mà một người xem một cái người mà chơi bóng đá, người ta biểu diễn một cái trick, thậm chí người ta khá là tự kỷ với một quả bóng đấy, thì mọi người nghĩ là những cái bộ môn này nó chỉ dành cho những người thực sự năng khiếu hay đặc biệt. Nhưng mà khi mà mình chơi rồi thì mình mới thấy là không phải. Nó như rất là nhiều các bộ môn khác thôi. Nếu mà mình chơi là mình cái quan trọng nhất anh thấy là phải thích. Thì nó phải có đam mê và có cái sự luyện tập chắc chắn rồi. Nhưng mà em nghĩ là nó cũng phải có năng khiếu, chứ không phải là kiểu như nào ai cũng có thể làm được. Với anh ấy, anh không biết các bộ môn khác như nào về tính sáng tạo hay là về tập luyện, nhưng mà với bóng đá nghệ thuật thì như bản thân anh và anh nhìn thấy rất nhiều bạn ấy, có những bạn không có năng khiếu thật, không có một chút năng khiếu luôn, tâng bóng không tâng được, đi đá bóng cũng không biết đỡ bóng, người không biết điểm chạm gì cả, nhưng mà bạn ấy thích bóng đá nghệ thuật, bạn thích freestyle thực sự thì bạn ấy tập, và đến tận bây giờ luôn là bạn ấy rất là giỏi. Đó, đây là những cái minh chứng mà anh thấy được. Còn bản thân anh thì anh không biết là có năng khiếu hay không.
Thì có năng khiếu thể thao từ mẹ gì. Ông tí gen. Trong những cái quá trình anh đi thi đấu hay là vì là đấy một trong những người freestyler em tạm gọi là cứng nhất bây giờ đi ở Việt Nam mình đúng không? Đó thì anh đã được gặp những cầu thủ nổi tiếng nào, có ai đáng nhớ không? Có một người là em biết này, nhưng em muốn anh kể 3 người. Anh gặp Michael Owen này, anh gặp Deco, anh gặp trọng tài Corina, ông mắt trợn trợn nữa. Ông mắt trợn trợn đấy. Một vài cầu thủ của Anh, tuyển Anh, Beckham. Cái người mà anh gặp mà em biết ấy thì chắc là em thì chắc là mọi người biết là anh gặp Ronaldinho. Hồi xưa được gặp đúng thần tượng của mình luôn. Hồi xưa là anh đã có, nó không biết là có phải lời nguyền không, nhưng mà anh tự trong thâm tâm anh tự nghĩ là mình bắt đầu cái sự nghiệp là bởi Ronaldinho, để khi mà mình gặp Ronaldinho thì lúc đấy là mình đã mãn nguyện rồi và mình sẵn sàng có thể làm được một việc khác. Thì maybe nó đã thay đổi. Trước anh có kể là trong cái buổi đấy là một buổi quảng cáo hay là như thế nào mà anh gặp được Ronaldinho nhỉ? Lần trước anh kể là như nào nhỉ? Lần đấy là đã có mấy lần hụt rồi. Thật ra có mấy lần hụt không gặp Ronaldinho rồi, nhãn hàng mời nhưng mà không làm được. Thì cái đợt đó là đúng lúc anh về Việt Nam thì Ronaldinho sang Việt Nam luôn. Thì nó là một cái tờ báo bóng đá của anh, cái chính là cái tờ áo BR ấy, cái Bridge UK á. Họ sang đây thì họ muốn tìm một cái người freestyler để có thể giao lưu được với Ronaldinho. Đấy thì là mình may mắn, người ta pick mình một cách rất là ngẫu nhiên. Và lúc đầu ấy là mình nghĩ là thôi được gặp là may mắn lắm rồi, không cần phải deal được gì cả. Cuối cùng thì lại deal được. Đấy mà khi mà gặp Ronaldinho em nhớ cái câu chuyện này, tại vì là trước em hỏi về cái câu chuyện này rất là nhiều. Là lúc mà gặp là họ muốn là Ronaldinho ra tâng bóng đấu, cả hai cùng đấu với nhau đúng không? Đúng rồi. Thế sau Ronaldinho nói gì? Tại vì em nghĩ là mọi người rất là muốn nghe câu chuyện này. Lúc mà bởi vì nó là cái show mà mọi người rất là muốn cho cái show nó hay, nên mọi người mới nói với Ronaldinho là bây giờ mày đã master rồi, mày ra đây mày sẽ đấu với một thằng freestyler. Thì Ronaldinho từ chối luôn, thằng Thường bảo không, tao không đấu, bởi vì thằng này là nó chắc chắn nó hơn tao. Nói ngay trước mặt đấy, nói về freestyle là nó hơn tao rồi, tao là cầu thủ. Đấy thì thực ra là với bản thân anh rồi, anh respect hoàn toàn rồi thì không có gì nói, và là cái người mà ảnh hưởng đến cái sự nghiệp của mình luôn á. Tức là anh ấy muốn là hai người ra chơi với nhau và tân bóng với nhau, kiểu cùng biểu diễn cho nhau xem thôi. Chứ không phải là kiểu thôi. Đi thi đấu. Đúng rồi. Tại vì thực ra thì Ronaldinho cũng làm được rất là nhiều thứ. Tất nhiên. Rất là nhiều trick kiểu siêu. Thực ra Ronaldinho là cũng là creator luôn đấy. Creator của freestyle football luôn. Nhưng mà do là một cầu thủ chuyên nghiệp mà. Một cầu thủ chuyên nghiệp, họ đâu phải là freestyler chuyên nghiệp đâu. Đúng rồi. Nên là nó khác. Tức là họ còn nhiều những cái bộ kỹ năng khác của cái môn thể thao bóng đá. Đúng rồi. Nhưng môn của anh là kết hợp nhiều môn lắm. Nhảy b-boy rồi bay lộn parkour rồi múa ba lê rồi nhiều lắm. Còn thực ra thì cái đấy nhiều khi cũng không biết rồi. Nhiều ông đấy là người Brazil mà ông ấy cũng nhảy nhót nhiều. Cũng có khi lại nếu mà ông ấy kiểu máu chiến đấu thì cũng không biết như nào. Đúng. Thực ra hay mà. Nhưng mà đấy, sau khi gặp thần tượng rồi kể về tất cả những cái lúc bắt đầu thì có một cái điều này em thắc mắc, nhưng mà điều này thực ra em chưa bao giờ hỏi anh. Tức là ví dụ như trong bóng đá bình thường thì cầu thủ có một cái nỗi sợ là em nghĩ là chấn thương. Yes. Đấy, thì trong cái freestyle này thì có bao giờ gặp chấn thương không? Freestyle thì có chấn thương, nhưng mà cái chấn thương nó lại không phải là cái quan trọng nhất. Chấn thương ở đây thì tại sao, lý do là bởi vì cái môn của anh thì nó đề cao sự sáng tạo. Mà thường ấy thì nếu mà khi mà em tập trung vào sáng tạo nhiều ấy thì những cái bộ kỹ năng, cái động tác quá khó ấy, thì nó ít. Bởi vì sáng tạo ở đây nó base ở trên từ basic lên. Anh thấy thì chả có ai chấn thương sáng tạo. Nhưng ví dụ anh làm mấy cái trò mà kiểu Tân đang ngồi Tân này, xong rồi gắp cái quả bóng lộn một phát như này, chẳng lẽ chưa bao giờ ngã hay là không ngã, làm gì? Không có mấy kiểu Tân dẫm lên bóng, nhưng mà nó nhỏ lắm, nó chỉ là kiểu như là gọi là gì ta, bị gọi là lật sơ mi ấy, là kiểu bị trẹo chân thôi, là nặng nhất, chứ còn chả ông nào mà tâng bóng bị gãy chân cả. Đúng, khó, tại vì là nó không có tác động từ người khác, hoặc hay là tốc độ cao, hoặc là nếu mà em chơi hardcore lên, em muốn kiểu backflip, em lộn ấy thì có thể là cắm đầu. Những cái đấy thì nhưng em nghĩ là ví dụ như nếu em tâng bóng liên tục mà làm cái trò around the world mà kiểu xoay cái chân này
Em nghĩ là em chấn thương được ấy. Em mà chấn thương tinh thần chấn thương nó nản là chính thôi, nó nản. Thì cái lúc mà lên sàn thi đấu ấy thì anh sợ điều gì nhất? Có phải sợ anh có bao giờ kiểu sợ là đấy mình đang lên bao nhiêu khán giả xem mình làm động tác thì có bao giờ sợ mình đúng kiểu rồi. tự nhiên tâng trượt quả? Hay câu hỏi thực ra là chưa ai hỏi anh bởi vì đúng luôn là thường cái khi mà lên sân khấu ấy thì anh không biết là nó có giống cái cảm giác của những người ca sĩ hay là dancer không, nhưng mà khi mà lên sân khấu thì có những sân khấu nó rất là nhiều người, khoảng mấy chục nghìn người ấy, thì nó sẽ có cảm nhận của anh thì nó sẽ có hai nguồn năng lượng. Khi mà em lên ấy, nếu mà thực sự những cái ánh mắt đấy và cái nguồn năng lượng tốt thì em rất tự tin, em hoàn toàn làm chủ và em thậm chí thăng hoa. Nhưng chỉ một vài cái yếu tố mà em cảm thấy là mọi người là chỉ một hai thằng nói hơi to đấy, thì lúc đấy là mình bắt đầu mình phải cứng và phải làm chủ. Thì đấy là hai cảm giác rất rõ ràng. Và thậm chí nữa khi mà mình lên ấy thì đấu những cái giải thế giới ấy, rồi giải quốc tế ấy, khi mình gặp những các đối thủ quốc tế ấy, mình đang mang màu sắc của dân tộc ấy, tự hào dân tộc ấy, thì cái đấy nó cũng là một cái vừa là push cho mình. Nó là động lực nhưng mà nó cũng hơi có một chút áp lực. Đúng áp lực. Áp lực rất nhiều. Đấu ấy thì khi mà đấu ấy, em còn phải reply nữa. Thường khi mà em lên đúng không, em đang show, tất nhiên là mình đấu theo round chứ không phải hai thằng vào đấm nhau như là UFC thì thằng nào đấm được nhiều thằng cái thắng. Mà cái này là sẽ theo round mà em sẽ phải thể hiện là em, và em sẽ khắc bọt với thằng kia. Khi mà em khắc bọt lúc đấy thì là em phải làm chủ được, và lúc mà nó làm cái gì đấy mà mình muốn reply lại ấy, thì mình phải reply. Nhưng mà reply là như nào? Tức là ví dụ em làm một cái trick, ví dụ vòng chân đúng không? Anh ra anh vòng 2 vòng. Đấy, thằng kia nó vòng 3 vòng, mình không làm được 4 vòng thì nhưng mà mình lại phải nghĩ một cái khác trước khi cái đấy để reply lại nó. Và cái khó nữa là phải làm cho khán giả người ta hiểu là tao đang reply và tao đang rất là tự tin. Cái này thì em tại vì em đã từng được đi xem thi đấu freestyler, có những cầu thủ freestyler ở nước ngoài đến thi đấu, và em cũng đã từng được xem, và em cũng xem anh thi đấu thì công nhận là anh có một cái sự sáng tạo và anh nghĩ ra được những cái động tác mà nó nhìn thì tưởng là nó đơn giản nhưng mà thực ra nó đòi hỏi kỹ thuật rất là cao mới làm được cái động tác đấy. Nhưng mà vấn đề là nó vẫn đẹp. Thì đấy là cái mà trong bóng đá nghệ thuật với anh thì anh nghĩ là sáng tạo nó không cần nhất thiết phải khó. Sáng tạo thì đơn giản là em là số 1 và cái này là em là người làm đầu tiên, và trong cái môn của anh ấy thì nó cũng là điểm mạnh của anh luôn. Bởi vì anh biết được là khi mà mình là người châu Á, nếu mà nói về độ khó, chân của người châu Âu hay là Nam Mỹ thì nó dài hơn. Và nếu mà thi vào vòng chân thì vào cái sức bền thì chắc chắn em không thể bằng. Nhưng mà làm thế nào để nghĩ ra được động tác mới? Tại vì ví dụ như mình nhìn những cái động tác ở trên thế giới hiện có là đã rất là nhiều rồi. Đúng. Thì làm thế nào để mình đi mình ngồi mình kiểu viết sách hay là mình kiểu nghĩ như nào ra được một cái động tác mới tinh mà chưa ai làm? Thì với kinh nghiệm của anh nhá, thực ra anh cũng rất là nhiều trick mang tên anh luôn. Có tên của anh. Và tức là trick tên là gì? Trick là tung ghét. Nhưng mà tất ví dụ như có 2-3 trick tung ghét 1-2-3 không phải sẽ tung ghét lúc đầu, và nó sẽ cái từ thứ hai nó sẽ liên quan đến cái động tác kỹ thuật đấy. Thì ví dụ tung ghét spin tung ghét flip gì đấy. Anh nghĩ thì là sáng tạo thì nó là một cái sự gọi là nhào nặn. Khi mà em đã đủ basic rồi thì lúc đấy là em bắt đầu sẽ tạo ra variation ở trong các cái basic đấy. Thì lúc đấy là em sẽ bắt đầu tao sẽ kết hợp cái này vào cái này để tao ra được cái này. Hoặc là thậm chí là tao thấy thằng này làm cái này hay, nhưng mà tao lại có thể kết hợp cái của tao vào của nó ra một cái khác. Đấy là cái mà sáng tạo. Thế trong những động tác mà anh nghĩ ra, động tác nào là động tác anh ưng ý nhất? Hoặc là động tác tủ của anh ấy, ví dụ như là đi thi đấu lúc nào nó cũng phải có cái động tác đấy. Tức là đấy sẽ là cái động tác mà có thể anh tập nhiều hơn, hoặc là anh kiểu tâm huyết với nó ấy. Anh nếu mà tính động tác riêng của anh là cũng phải nhiều phết đấy. Anh cũng có mấy chục động tác mà mang tên anh. Đang bảo cái thích nhất cơ mà. Thích nhất thì bây giờ đang nghĩ đây này. Nhiều quá, cái nào cũng thích. Thường thì khi đi đấu thì cái cảm giác là mình luôn luôn muốn nhét tất cả những cái của mình vào, mà mình không muốn giống thằng khác. Cái anh thích nhất là cái khi mà anh tự dưng bây giờ phải nói talk vào một cái hành động ấy. Nó khá khó khi mà mình flick quả bóng lên, nhưng mà mình phải dừng lại bằng cái việc là mình đứng trên quả bóng. Tức là hất nó lên xong rồi bóng nó bay, lúc nó rơi xuống thì mình nhảy lên luôn. Đúng rồi. Đứng im trên đấy. Đứng im. Thực ra cái đấy rồi, ngã rồi. Cái đấy không phải là của anh, nhưng mà trước đó là mình làm cái khác để mà mình đứng lên.
Cái động tác đấy nó giống kiểu cái con trong Lion King ấy, cái con Timon ấy. Timon và Pumbaa là cái con lợn rừng với cả cái con đấy gọi là con gì nhỉ? Con đấy là con gì nhỉ mọi người nhỉ? Lúc nó đứng lên nó đứng như này thì đúng cái cảm giác đấy là gì? Đúng rồi. Ok. Ở Việt Nam thì anh có thi đấu nhiều không? Việt Nam thì anh thi đấu cái giải đấy, cái giải 2013 là đầu tiên. Sau đấy thì là ở nước ngoài chứ. Không, giải đấy là ở nước ngoài. Giải đấy là giải vô địch Việt Nam. Là giải đầu tiên. Đấy, xong rồi cái giải châu Á năm đấy thì lại tổ chức luôn ở Việt Nam. Rồi. Đó, thì là cái năm 2013 là anh tham gia hai cái giải đó. Thì cũng may mắn được top 1 của châu Á. Nhưng mà cái đợt đấy là khó khăn lắm. Lúc mà được giải, thậm chí anh được tài trợ để đi đấu giải thế giới ấy, đại diện Việt Nam ấy, mà không có xin được visa luôn. Tại sao? Hồi đấy là cái môn này của anh nó cũng mới luôn. Nó không có một cái liên đoàn nào mà chính thức được FIFA công nhận hay là gì cả. Thì nó tổ chức ở Séc. Thì đợt đấy là anh được tài trợ hết mọi thứ để đi. Nhưng mà đến lúc đi xin visa thì anh nghĩ là người ta không có proof, bởi vì là thấy cái môn này nó lạ quá. Anh không được visa đó, năm này không được đi luôn. Thế những năm sau thì anh tham dự những giải nào nữa? Năm sau thì anh bắt đầu tham gia những cái giải châu Á tiếp theo để giành quyền đi đấu thế giới. Thì năm 2016 là vào top 16 thế giới. Cái năm 2013 là top 6. Lúc đấy là thi ở đâu? Lúc đấy là thi ở Malai này. Thi Malai thì cái năm đó là anh được nhận một cái wild card, là một cái thẻ ưu tiên. Một năm ấy thì người ta sẽ chọn ra 16 người ở 16 quốc gia để đi. Đấy, thì cái năm đấy là anh là châu Á, Việt Nam là có anh, xong anh đi đấu. Và nó có một vài các cái giải nó không thuộc hệ thống của liên đoàn mà của kiểu nhãn người ta tài trợ, thì người ta sẽ chọn 16 người để mình đi. Đấy, thì cũng có một năm là năm 2015 anh đấu giải thế giới ở Trung Quốc, ở trước Vạn Lý Trường Thành. Có cảm giác lúc ấy như nào? Cảm giác nhớ nhất khi mà đi đấu quốc tế là lúc mà cầm lá cờ. Là duy nhất. Hồi xưa là đi thì rất là muốn hoành tráng, cái gì cũng muốn kiểu bằng lá cờ Việt Nam tao này kia. Thì có một cái là nó hơi buồn cười, tức là cái hôm mà đi đấu giải thế giới đấy, anh mua một cái lá cờ nhưng anh lại mua một cái lá cờ nó bị to quá. Bình thường người ta chỉ vừa này thôi, mà mình cầm hai tay mà mình không với tới thì lên anh chùm luôn cả người anh đi lên. Hơi kỳ cục nhưng mà đấy cũng là một cái nét mà những freestyler nước ngoài hay làm. Tại vì em thấy là hầu như những freestyler nước ngoài đến Việt Nam thi đấu mà em từng được xem ấy là đều có cờ của nước họ, ví dụ từ Philippines này, là đúng không? Đúng. Từ Úc này, đúng, là người ta đều khi chiến thắng hay là thắng một round là hay khoác cờ lên, kể cả lúc mà trao giải, lúc kết thúc. Cái cảm giác này nó khó tả. Cái cảm giác mà lúc mà em cầm cái lá cờ kiểu quốc gia ấy, đi đấu ấy, anh không biết các bộ môn khác thế nào. Tất nhiên là bộ môn của anh thì nó không được officially như các bộ môn khác, nhưng mà cái cảm giác mà lúc mà em lên em đấu với 16 các quốc gia khác ấy, thì nó khác, nó cảm giác nó khó tả. Thì mình đại diện, mình cũng là lúc ấy là mình có cũng đại vừa diện. run vừa tự hào ấy, kiểu đấy. Thì bây giờ sau khoảng độ 2 năm dịch rước ở Việt Nam không được đi thi đấu thì anh có nhớ cảm giác thi đấu không? Có, cũng thèm cảm giác thi đấu, nhưng mà thì như anh vừa nói với em là chuyện là anh gặp Ronaldinho đúng không? Thì anh không biết được là tức là gặp xong là thôi. Thì hồi xưa là anh nghĩ thế. Sai nữa. Anh nghĩ là anh gặp Ronaldinho xong là xong, tức là anh có thể coi như là anh đi hết một vòng tròn. Anh đã tâm nguyện là anh sẽ làm một cái vòng tròn mới chẳng hạn. Thì cũng có thể nó là cái bước đệm để anh làm creator. Thì em thấy từ nãy đến giờ anh rất là hay nói về nó, về freestyle football, mà anh cứ nói là nó không phải là một nghề. Thì đối với anh như thế nào thì được công nhận là một nghề, hay là cái tiêu chí gì mà anh đặt ra để nó là một nghề? Với anh thì nó đã là nghề nghiệp ấy, thì nó phải kiếm ra tiền, đúng không? Anh cũng có kiếm ra tiền. Có phải không? Không kiếm bằng nghề này, nhưng anh cảm thấy là để mà một cái này nó thực sự là một cái nghề ấy, với chiếc miệng của anh, cá nhân của anh, thì như bạn anh ở Nhật, ở Pháp hay là ở các đất nước khác ấy, họ có ngang bằng cái level của mình, nhưng mà họ hoàn toàn sống rất là kiểu ảnh, rất là ảnh với cái nghề này, và họ kiểu rất là như một superstar luôn, và họ được rất là coi trọng trong mọi cái liên quan đến bóng đá, mà thậm chí họ được xếp ngang hàng với các cầu thủ bóng đá nổi tiếng. Nhưng ở Việt Nam thì có thể nó rất là mới và nó còn nhiều cái cần phải chứng minh.
nên là mình chưa có thể làm được. Thì em nghĩ là nó có thể là cần kiểu phát triển thêm về cộng đồng. Đúng. Ví dụ như về sau anh thể đào tạo thêm một số những người trẻ hơn, không phải em nhưng mà kiểu như bạn anh chẳng hạn, thì khi mà một người Pháp thì họ chia sẻ thì tại sao làng nghề của họ luôn họ có thể sống đến cuối đời, vì ở Pháp ấy họ có một cái bộ phận ở trong chính phủ, tức là take care về những cái môn nghệ thuật mới, và họ được nhận lương hàng năm, và họ phải cam kết với chính phủ là họ sẽ tham gia bao nhiêu show diễn của chính phủ, thì họ được mọi quyền lợi về đóng bảo hiểm, họ được đi diễn, và họ có lương hàng tháng để họ duy trì cái bộ môn này. Đấy. Đó thì nó chính xác là một nghề gì? Thì nó là một nghề. Ở Việt Nam thì em biết là có thể trong tương lai, trong thời gian không xa nữa đâu, tại em nghĩ là dần dần nó sẽ chắc chắn là sẽ được công nhận, tại vì đấy như anh nói là ở nước ngoài nó đã được công nhận rồi. Đấy. Nhưng anh thấy thì là như cái cách anh đang làm ấy, thực ra là anh cũng có ý đấy, anh cũng tìm cái cách để tiếp cận một cái lượng người trẻ, bởi vì như em biết là bóng đá Việt Nam là number one rồi. Anh có thể rất yêu bóng đá. Anh có thể so sánh luôn cái chuyện là cái fan của cổ động viên Việt Nam họ cuồng nhiệt hơn rất nhiều các quốc gia khác. Anh thì anh thấy là để mà tiếp cận được một cái lượng người trẻ như thế mà cho mọi người bắt đầu tao thích bóng đá nghệ thuật quá, tao thích freestyle quá, bóng đá đường phố quá, tao phải tập thôi, thì mình phải đi từ từ, chứ không phải là bụp cái là cái này hay lắm mày chơi đi. Thì như anh nói với em ấy, là mọi người có một góc nhìn là những người mà chơi bóng đá đường phố, bóng đá nghệ thuật này toàn là những thằng kiểu năng khiếu và tao khó tiếp cận, thì mình phải làm dần dần. Đấy thì nó mới sinh ra việc làm content là như thế. Khi mà chuyển từ làm một freestyler, battler bây giờ sang làm một content creator về mảng bóng đá, thì anh thấy nó có thử thách gì? Có đấy. Anh cũng đã thử nghiệm một vài những content mà liên quan đến bóng đá. Đầu tiên là những content về freestyle football. Mọi người thích xem nhưng mọi người không thích chơi, không thích tập. Thì xem tất nhiên thích hơn rồi. Mà mọi người lại kiểu rất là lười để mà tiếp cận đấy. Em chỉ xem thôi. Đấy. Mọi người thường bị cái rào cản là khó quá đấy. Thì như anh bây giờ anh làm content này, anh bắt đầu tiếp cận dần dần từ những skill khi mà mình có thể thực tế hơn áp dụng khi mà mình đá bóng. Nên dần dần mọi người bắt đầu yêu thích cái chuyện là skill, kỹ năng hơn. Đấy. Mà nhất là những người mà thần tượng, những cầu thủ mà có những kỹ năng tốt, ví dụ như Neymar hay là một vài cầu thủ đấy, thì sẽ là cái mà mình sẽ nhắm đến để dần dần chuyển hướng. Mà cái khó là cái content á, thì mình phải làm thế nào để cho người ta cảm thấy là người ta yêu cái skill hơn. Mà một cái content creator thì mình luôn luôn phải khác. Anh sẽ khác rất nhiều các bạn YouTuber bóng đá khác, và cái điểm mạnh của mình chính là skill. Và cái mục tiêu và sự edit cũng chỉn chu. Để anh cũng không rõ. Nói chung là chỉn chu. Anh cố gắng làm gì mà anh thích thôi. Còn thực ra là một phần là mình cũng thích làm phim nữa, mình cũng thích làm các video nó hay. Nhưng mà cái vấn đề mà để cho mọi người yêu thích skill ấy, thì lúc đấy là mình cũng phải có một cái đặc biệt để cho mọi người cảm thấy tôi nhìn thấy ông Tùng Ghét là ông chơi bóng đá hay, ông thích skill này, ông cũng thích các cầu thủ đấy, thì tôi muốn tập thử xem như thế nào. Đấy thì dần dần từ bóng đá nó mới ra bóng đá nghệ thuật được. Có lúc nào anh kiểu bị nản? Có chứ, có nhiều cái bị nản, nhiều lúc lắm. Lúc mà mình phải đấu tranh ấy, cái lúc mà khó nhất là đấy, quyết định bỏ mọi thứ để theo bóng đá. Thực ra thì như anh nói là nó còn nhiều thứ xung quanh cuộc sống của mình, còn gia đình, và mình không muốn ba mẹ mình hay là những người xung quanh bị lo lắng quá về mình ấy. Thì mình lúc đầu thì mình cũng cố gắng chứng minh là con biết làm phim, con thể kiếm tiền bằng công việc làm phim. Đấy, xong rồi thì khi mà bắt đầu ok rồi, ổn định trong việc đấy rồi, thì nó như là cái duyên đấy. Tự nhiên lúc đấy anh lại giành giải. Đấy, xong rồi mọi thứ nó quay về đúng cái đam mê luôn, là bóng đá. Thì lúc đấy là khó nhất, năm cuối 2013 là cái khó đấy nó không phải là cái chuyện là từ bỏ gì cả, mà là cái khó đấy là cái lúc mà mình phải đưa ra quyết định là mình có theo bóng đá hay không. Thì đến tận bây giờ nhìn lại thì cảm thấy là mình làm đúng. Lúc ấy mình bỏ và mình đi thì mình cảm thấy nó xứng đáng. Mình có nhiều những trải nghiệm mà rất nhiều người không có, mình chắc chắn. Và có những lúc tập luyện nữa, mình cũng bị nản khi mà mình đã có một cái danh hiệu. Khi mà 2013 là mình đã top 1 châu Á, top 6 thế giới rồi. Thì lúc đấy là mình nghĩ mà mình có nên đấu nữa hay không? Vì em biết mà, khi một cái người mà người ta thi đấu một cái bộ môn cá nhân ấy, người ta luôn luôn bị cái sức ép
về cái giải thưởng và những cái mà họ đạt được. Thì anh đã vấp ngã luôn. Anh đã ngã năm 2014. Quá áp lực cho năm 2013 là mình đã giành giải này kia rồi, thì năm 2014 mình như thế nào. Lúc đầu là anh không định tham gia nữa cơ. Thì có những bạn mà đã như anh là cũng có giải thưởng mà họ không tham gia luôn, trên thế giới nữa chứ không phải là Việt Nam. Thì anh nghĩ là còn nên hay không, cứ nghĩ mãi lúc đấy là nếu mà không ấy, là lúc đấy là chỉ có tập trung là đi biểu diễn rồi kiếm tiền bằng cái nghề này rồi làm content các thứ. Mình vẫn quyết định tham gia. Thì lúc mà tham gia thì mình Gãy là như nào? Gãy là khi mà mình tập luyện để đi đấu giải, mình bắt đầu tâm lý quá. Mình bắt đầu đấu lại giải châu Á và đấu lại giải quốc gia. Tâm lý hoàn toàn. Và lúc đấy là mình cảm thấy là nó phải chiếm đến 90% là anh thua trong trận chung kết không à. Và anh thua trong cái giải châu Á năm đó là anh chỉ dừng ở top 4 hay là top 8. Đó là tâm lý đè nặng. Nhưng mà cái đấy nó cũng qua. Cái đấy nó cũng qua khi mà 2015. Thì lúc mà mình vấp rồi mà, thì mình bảo thôi bây giờ chả còn gì nữa, thì vẫn cứ thế, vẫn chơi. Bởi vì nó là đam mê mà mình đâu có bỏ được. Thì lúc mà mình tham gia cái giải châu Á đấy thì mình lại được người ta chọn vào top 16 thế giới để 2016 để mình lại đại diện Việt Nam để mình đi. Thì theo anh thấy ấy, thì sợ thật. Những cái lúc đấy thì mình không biết làm gì, bởi vì là mình đã chọn rồi mà. Lúc ấy là mình chọn bóng đá là cái nghiệp rồi. Mà bây giờ mình gãy rồi, mình bỏ, mình không tiếp tục nữa, rồi mình sống bằng cái gì, rồi là mọi người nhìn vào là ra sao. Nhưng mà may mắn là lúc đấy thì chắc là duyên vẫn cứ thế đi. Tức là cuối cùng là nó là một cái chút gì đó của sự lì lợm đúng không? Cũng lì. Với cả thực ra là đường cùng ấy. Lúc đấy em làm gì? Thực ra là mình không còn cách nào khác. Và mình sẽ nhẹ nhàng hơn là thôi, mình xong rồi. Tao sẽ vẫn phải làm cái việc mà tao thích nhất. Vì hàng ngày tao thức dậy thì vẫn chỉ có bóng đá thôi. Và tao không làm gì khác được nữa. Lúc đấy là cũng bắt đầu vẫn làm phim, vẫn làm về content, nhưng mà nó chỉ phục vụ cho bóng đá thôi. Lúc đấy là mình làm về media để cho một vài bên, nhưng mà nó toàn là về bóng đá, rồi làm cố vấn cho vài cái TVC, nhưng mà nó cũng là bóng đá. Thì rõ ràng bóng đá mình không thể bỏ. Thì đấy, thì may tất mắn. cả những việc khác là để đúng rồi, hỗ trợ cho cái việc là mình theo đuổi bộ môn freestyle. Đến tận bây giờ thì anh luôn luôn nghĩ là cái việc làm phim nó vẫn đang chiếm khoảng đến tận bây giờ là 40%. Tức là anh vẫn có thu nhập từ làm phim và anh có thu nhập từ bóng đá. Nhưng chắc chắn là anh sẽ chuyển hướng. Và bây giờ là anh muốn là nó đẩy sang bóng đá hết. Và nó có nhiều dự định nữa, kiểu thế. Trong những cái lúc mà kiểu đấy, như anh nói đường cùng đấy, anh làm thế nào để giữ được cái tinh thần lạc quan đấy? Sự sảng khoái lạc quan. Anh nghĩ là cái lúc đấy là mình quay về tính cốt lõi. Tức là quay về cái cơ bản của mình. Mình sinh ra mình đã thích bóng đá và bóng đá đã chọn mình rồi, thì chả có cớ gì mà mình bỏ. Mình cứ thế mình chơi bóng đá thôi. Nhưng mà em không tin là nó đơn giản như thế. Chắc chắn là trong những lúc đấy rồi. là mình phải có được một cái sự động lực hay là một cái điều gì đó, chứ không phải là mình cứ... Tất nhiên là điều đấy là mình luôn luôn biết, đúng không? Là trong mình là mình yêu bóng đá và mình sẽ không bỏ nó. Nhưng mà thực ra anh cảm thấy là cái lúc mà down nhất, mà tận đáy của anh ấy là cái lúc năm 2015. Anh đang sống ở nước ngoài, anh đi Úc. Thì anh cảm thấy là bóng đá, cảm thấy nó bắt đầu kiểu chết rồi, bây giờ bóng đá có thực sự là cái mà mình có thể sống được không? Thì bắt đầu lại có làm phim. Thế thì lúc đấy thì anh nghĩ là mình mà anh lại là anh rất là đơn giản, anh không có kiểu quá, anh không phải là người tham vọng trong cuộc sống về tài chính hay là gì, mà anh chỉ tham vọng nhất với anh là anh được sống với cái đam mê thôi. Thì có hai cái phim ảnh và bóng đá, thì có những lúc ấy nó sẽ đan xen cho nhau. Có những lúc là năm 2015 ấy là đấy, anh sẽ anh về Singapore, anh làm, anh ở trong một cái team về bóng đá. Tuy nhiên nó lại có educate, anh dạy bóng đá và anh được làm phim nữa. Và cái đấy nó là cái nó không hẳn là 100% bóng đá, nhưng mà nó có là, chứ nó không phải là về một cái khác hẳn. Mình là có cái để mà mình vớ vào, mình vớ một cái cọc vào, thì lúc đấy là mình cứ đi thôi. Thì anh nghĩ là ai cũng có những cái lúc như thế thôi. Thì mình sẽ quay về cơ bản nhất, những cái gì mình đang có, không bỏ được. Còn lúc đấy mà bảo là thôi tôi bỏ hết tất cả, tôi về tôi đi làm làm nhân viên văn phòng thì nó lại là câu chuyện khác. Đúng rồi.
giữa cái phiên bản Tùng Ghét gọi là freestyler với phiên bản Tùng Ghét kiểu content creator thì khác nhau cái gì? Đây, một bên là giống như kiểu làm thầy, xong rồi kiểu chỉ dẫn nhiều hơn này, rồi phân tích các thứ, đúng không? Còn một bên thì là không nói năng gì hết, chỉ vào kiểu thi đấu thôi. Thì như anh bây giờ, bản thân anh thì anh tự chia ra làm hai. Tức là anh không có bỏ bóng đá thuật, anh không có bỏ football freestyle, bởi vì anh luôn luôn coi football freestyle như là một cái gốc rễ, và nó là một cái mà mình như là cái hobby ấy, nó là cái không thể thiếu. Tuy nhiên ấy, anh sẽ dùng nó khi anh sẽ chơi với nó khi mà mình rất là mình rất là chơi cho vui, và mình muốn sáng tạo một cách như hồi đầu mình không thi đấu nữa. Không, anh sẽ không thi đấu nữa rồi. Giải nghệ rồi á? Lúc nào ấy? Đợt trước em nghĩ là khi mà dịch em nghĩ là anh đang chờ hết dịch chứ. Không, dịch là bắt đầu cảm thấy là mình nên chuyển hướng, và anh bắt đầu coi football freestyle như là một cái mà để anh thực sự sáng tạo. Nó là một cái riêng của anh, mà thậm chí anh không muốn mọi người biết nhiều quá luôn đấy. Còn bây giờ cái mà anh muốn mọi người biết nhiều nhất là về content creator, và nó là cái mấu chốt để anh cho mọi người biết được bóng đá skill nó hay lắm, mọi người chơi đi. Nó bắt đầu dần dần mọi người ngấm vào skill, xong bắt đầu thích skill rồi, ở đây bây giờ freestyle đấy chính xác. Đây là cái cách mà anh bài đấy hay. Cái cảm giác khi mà mình tâng quả bóng liên tục kiểu hàng trăm hàng nghìn quả, có những lần mà anh đã nói với em là nó cảm giác nó giống như kiểu cũng là một dạng tập trung cao độ, nhưng mà kiểu đầu mình lại nó như là thoải thiền mái đấy. Đúng không? Như là thiền đấy. Anh có một lần là anh thử kiểu marathon, anh tâng bóng ở 5-10 cây ấy, tham gia một vài cái giải đấy. Thì khi mà mình có một cái độ tập trung cao, cho nên lúc mà mình bắt đầu mất cái độ tập trung đấy, bởi vì con người mình giới hạn là 20 phút mà, đúng không? Mà tập trung 20 phút đó. giới hạn của con người. Ok, nhiều à? Anh thì anh không biết anh được bao nhiêu, nhưng mà anh cũng là thằng không phải là thằng tập trung tốt. Nhưng mà khi mà anh thử nghiệm một vài cái game như thế, anh thấy nó cũng hay. Tức là lúc đấy là mình tập trung hoàn toàn và mình quên hết tất cả mọi thứ khác. Như là lúc mà mình đang, như em vẽ tranh ấy. Bình thường tập trung cũng không phải quá cao. Cái đấy thì anh nghĩ là nó không phải là tập trung ấy, mà mình như là mình đang kiểu enjoy, mình đang chơi nó thì mình quên hết. Kệ thôi, kiểu thế. Nó không phải tập trung kiểu căng thẳng kiểu làm bài kiểm đúng tra. Đúng rồi. Thực ra nó đang chơi thôi mà, đang chơi thôi mà. Lúc đấy thì mình không nghĩ đến cái chuyện là mình đang tập trung, mà thực ra là mình đang rất là tập trung. Nếu mà bây giờ anh phải đi biểu diễn freestyle và chủ đề của buổi biểu diễn đấy là sảng khoái, thì anh sẽ biểu diễn động tác nào? Anh sẽ biểu diễn freestyle. Không thì đúng là freestyle rồi, nhưng mà ý cái nghĩa của nó là freestyle ấy, tức là lúc đấy vào anh sẽ không nghĩ gì ấy. Freestyle. Anh sẽ không nghĩ gì cả. Ý là freestyle là kiểu ý anh là freestyle mind là đúng rồi, tức là không plan trước một động tác gì, và mình cứ làm tất cả những gì mình thích theo cảm nhận của bởi lúc vì đấy. Như thế nó mới là freestyle. Còn lại nếu mà mình đã plan rồi thì mình đi đấu mình nó là battle rồi. Nhưng mà ví dụ như động tác thích nhất không có. Động tác thích nhất là anh sẽ làm một cái signature của anh, tức là từ khi mà anh đang tâng bóng, khi mà sit down đi ngồi ấy, anh sẽ chạm bóng bằng đầu, xong rồi anh sẽ kẹp bóng khi mà anh handstand. Cái động tác đấy có phải là khi mà anh đang ngồi anh chống tay đằng sau, đúng xong rồi, anh tâng bằng chân khi anh đang ngồi, chạm vào xong đầu, anh tâng lên đầu, xong rồi anh sẽ đứng chống bằng tay, anh sẽ catch bóng ở trên không. Uống hết. Ok. Mình nghĩ là đã hỏi được rất là nhiều câu hỏi rồi và được chia sẻ rất là nhiều, thì để gọi là recap lại thì có thể thấy là cái đam mê là cái điều rất là quan trọng, và kể cả khi mà mình gặp những cái khó khăn hay là chướng ngại vật gì đấy, thì cái điều quan trọng nhất là mình vẫn phải gọi là khi mình luôn quay về cái nguyên bản của mình, đúng không? Đúng rồi. Thì mình may mắn thôi. Anh thì anh nghĩ là ai cũng cần có đam mê, nhưng mà thực ra không phải ai cũng tìm được cái đam mê đấy. Mình là một trong những người may mắn khi mà tìm được cái đam mê đấy. Thì khi mà tìm được rồi thì cố sống với nó thôi. Chứ bây giờ tức là sao? Khi mình có một cái con đường mình đã chọn rồi thì mình sẽ làm mọi cách để bám lấy nó. Và không từ bỏ nó. Đúng rồi. Rất là lạ, tại vì là bình thường hai mình nói chuyện thì cũng uống bia rồi nói chuyện rất là nhiều, nhưng mà khi mà ở trong một cái cuộc nói chuyện như này không biết kết thúc như nào để cho nó đúng. Ví dụ như với những khách mời khác thì em nghĩ là khi mà
đã nói chuyện được lâu và chia sẻ nhiều, nhưng mà em cảm giác là kiểu mình ấy, khi mình nói chuyện thì mình không biết là lúc nào mình dừng. Bình thường là mình dừng chỉ có là say quá đi về. Rồi bây giờ mình chia nhau phát cuối rồi. Anh hết rồi. Mình cùng chào khán giả của Have a Sip After Hours. Yeah. Nếu mà em gặp chị Thúy Minh thì không biết đi được một vòng tròn podcast. Hôm nay không có quả bóng nào đây. Có kìa. Bắt có. Nhưng mà anh sẽ không làm được ở đây đâu. Không, chắc phải làm ở chỗ khác. Tức là có thể ra ngoài hay gì. Anh mang bóng đi rồi. Anh mang bóng đi mà. Có thể để kiểu lúc đầu anh tính là kiểu để trên này cho nó có mấy cái ấy á. Bây giờ nếu mà cho em nói là sang tập thứ 2 luôn này. Em thấy rap được rồi đúng không? Được chưa? Rap. Có bao giờ nghĩ về chuyện bắt đầu như một buổi nhậu thật sự rồi chị ạ. có Thế nó mới là after hours. Em có hỏi đi, anh cân hết. Tầm này là 2 chai rồi. Bon lắm. Mồm bắt đầu bon rồi. và không từ bỏ nào. Đúng rồi. Rất hay. Nghe câu đấy môi không? Chị Minh phán gì với câu này. Nghe là đái môi không? Rất hay. Ok.